Năm 2010, Văn Lâm về Việt Nam, bắt đầu giấc mơ tại Quetta khi mới 17 tuổi. Sau khi tốt nghiệp lò đào tạo trẻ của Dynamo Moscow, Văn Lâm trở về Việt Nam và bắt đầu sự nghiệp tại Quetta ở câu lạc bộ Hoàng Anh Gia Lai. Tuy nhiên, đây là khoảng thời gian vô cùng khó khăn với cá nhân Văn Lâm. Năm 2011, mặc dù được triệu tập vào U19 Việt Nam và thi đấu 2 trận, tuy nhiên, việc lớn lên ở Nga khiến Lâm Tây gặp khó khăn trong việc giao tiếp với đồng đội. Cách cư xử của cậu được cho là không phù hợp với văn hóa Việt và tạo ra những bất đồng không đáng có. Cuối năm 2013, Đặng Văn Lâm bị Hoàng Anh Gia Lai cắt hợp đồng do bất đồng quan điểm với ban huấn luyện đội bóng phố núi. Anh quay lại Nga thi đấu cho câu lạc bộ Rodina, Nga. Năm 2015, quay lại Việt Nam và khởi đầu mới cùng câu lạc bộ Hải Phòng năm 2015. Khi thấy các đồng đội từng sát cánh trong màu áo U19 Việt Nam được lên U23 tập luyện để chuẩn bị cho SEA Games, Văn Lâm đã viết một bức tâm thư gửi huấn luyện viên Miura mong muốn được cống hiến cho U23 Việt Nam. Dù nguyện vọng của anh không được đáp ứng, nhưng bức thư đó lại mở ra cơ hội cho Văn Lâm cập bến câu lạc bộ Hải Phòng. Tại thành phố Cảng, Văn Lâm chỉ là sự lựa chọn thứ yếu trong khung gỗ. Mãi đến giữa mùa giải 2016, Văn Lâm mới có trận đấu đầu tiên bắt chính cho Hải Phòng do thủ thành số 1 Đinh Xuân Việt. Bị ốm, mặc dù đội nhà thất bại với tỷ số 1-2 nhưng cá nhân Văn Lâm đã để lại những dấu ấn nhất định. Một tuần sau đó, anh chàng có lần thứ 2 bắt chính. Niềm vui trở nên trọn vẹn khi thủ thành sinh năm 1993 giữ sạch lưới và giúp Hải Phòng giành chiến thắng 2-0 trước Khánh Hòa. 2016, giấc mơ trở thành hiện thực. Ngày 18 tháng 5 năm 2016, Văn Lâm bất ngờ có tên trong danh sách triệu tập tuyển Việt Nam chuẩn bị cho trận đấu giao hữu với Syria ngày 31 tháng 5 năm 2016 và giải tứ hùng tại Myanmar do huấn luyện viên Hữu Thắng công bố. Đây chẳng khác nào một giấc mơ trở thành sự thật với thủ thành này. Khi ấy, huấn luyện viên Hữu Thắng nhận xét Văn Lâm có thể hình lý tưởng cao lớn nhưng phản xạ rất tốt. Ngoài ra, phong cách chơi máu lửa và đầy dũng cảm của anh cũng là yếu tố giúp anh ghi điểm. Tuy nhiên, phải chờ đến ngày 13 tháng 6 năm 2017, Văn Lâm mới có trận đầu tiên bắt chính cho đội tuyển quốc gia và góp công lớn giúp Việt Nam giành một điểm quan trọng trước Jordan tại vòng loại ASEAN Cup 2019. 2018, danh hiệu đầu tiên, vị thế số 1 và chặng đường mới tại V-League, Văn Lâm là gần như là thủ môn số 1 của giải đấu. Sự ổn định của anh đóng góp rất lớn vào thành công của Hải Phòng ở các mùa giải 2016 và 2017. Ở mùa giải 2018, mặc dù đội nhà chỉ cán đích ở vị trí thứ 6, thế nhưng cá nhân Văn Lâm lại có một thành tích đáng tự hào là giữ sạch lưới 10 trận. Phong độ cao giúp Văn Lâm trở thành thủ môn số 1 của đội tuyển quốc gia trong hành trình giành ngôi vô địch Cup 2018. Tại đây, Văn Lâm cũng để lại dấu ấn cá nhân đậm nét khi thiết lập kỷ lục 405 phút giữ sạch lưới. Danh hiệu đầu tiên cùng vị thế là thủ môn số 1 tại Việt Nam, V-League và câu lạc bộ Hải Phòng dường như trở nên nhỏ bé với tham vọng của Văn Lâm. Việc anh chấm dứt hợp đồng và chuyển đến Thái Lan thi đấu Âu cũng là lẽ tất yếu. Đẳng cấp và sự chuyên nghiệp của Thái League là điều không cần bàn cãi. Hy vọng rằng Văn Lâm sẽ tiếp tục thành công trên con đường mình đã chọn.